Để con để mua cá chết mẹ. Mua cá chết mẹ rồi. Ờ. Năm cũ vừa qua. Năm mới. Hôm nay con tới kính chúc ông bà sống lâu sức khỏe, khỏe mãi không già, yêu thương thuận hòa, cửa nhà dân tốt, hạnh phúc an khang. Cúc chọc đi, đừng cho đăng chúc tết ông chọc đi. Suốt năm may mắn, làm ăn phấn chấn, phúc lập họ tài. Ông bà hưởng dẫn tôi lời con mộng. Chúc Bảo Ngọc có lên Facebook. Ông bà đừng quên lời dạy cho con. Anh mới lấy hơn. Con cảm ơn ông bà. Cúi đầu ông. Giỏi quá. Giỏi quá ông ơi. Chào bà.